Dạ, bây giờ để giải thích về vấn đề ai sẽ chu toàn cái phí tổn khi cái người nạn nhân được chẩn đoán, thì điều thứ nhất ưu tiên là nếu người này có Medicare, Medicaid thì Medicare sẽ chu toàn cái vấn đề y tế phí. Nếu có private insurance, cái bảo hiểm tư, thì bảo hiểm y tế cũng sẽ lo lắng cho mình. Worst come to worst là cái điều kiện tệ nhất thì cơ quan này sẽ dùng state fund, có nghĩa là một cái nguồn ngân sách của chính quyền tiểu bang, và nhưng chúng ta nói một cách rất là dễ thương, it's tax money, là có nghĩa là cái tiền mà mình đóng thuế để chính phủ có một cái ngân sách tài trợ cho những cái việc làm. Mà nói như vậy không có nghĩa là người nào là nạn nhân cũng sẽ sử dụng cái state fund, mà người ta sẽ nghiên cứu case by case, là từng trường hợp một, để xem cái trường hợp này cần như thế nào, trường hợp kia phải xử sự ra sao. Next, what you want to share with us? Well, let's say, I suspect that my neighbor has been abused. I called the 800 number, 252-5400. Do I need to tell you my name, or I can keep it anonymous? You can report anonymously. You do not have to provide your name. However, we like to encourage people, if you're going to make a report to Adult Protective Services, to leave your name and a contact number, because we reach out to the reporter to gain additional information and just to provide feedback. If you want to know what happened in the case once we've investigated it, then we would need to know who you are in order to provide you with that information. And if we don't know who you are, then we can't provide you with that information. Will you share the information to the bad person that I reported? No. Okay. State law does prohibit us from sharing the reporter's name and information to anyone. Okay. So I'm not scared of being retaliated. No, you should not be afraid of being retaliated against, because we do not share that information. Now, I will say this. A lot of people figure it out because if Social Security was at their house on Tuesday and then APS showed up on Wednesday, you know, they kind of figure it out. So, but we don't release that information. Yeah. Câu hỏi của tôi là nếu tôi nghi ngờ cái người hàng xóm bị trở thành nạn nhân, tôi gọi số 1800 để báo cáo, thì tôi cần để tên tôi lại hay là tôi giữ như một người ẩn danh? Thì bà cho biết rằng bà đề nghị là mình nên để lại cái tên của mình cũng như số điện thoại liên lạc, để chi? Để nếu người ta cần thêm những cái tin tức về cái trường hợp này thì cơ quan APS có thể nói chuyện với cái người reporter, là cái người báo cáo đó. Câu hỏi kế tiếp của tôi là như vậy những cái thông tin cá nhân của tôi là có as a reporter, cái tên của tôi, cái số điện thoại của tôi, cái cơ quan này có chia sẻ, điều thứ nhất, có chia sẻ cho cái người không tử tế hay không? Thì họ nói là họ không có chia sẻ những cái thông tin cá nhân cho bất kỳ một ai hết. Okay. So I feel safe now. Yes, you should always feel safe when reporting to APS. Okay. So the next thing after you get a lead, then you will start assessment to investigate? Yes, once we receive a report of abuse, neglect, or exploitation, we begin an investigation within the first 24 hours of you making the report to Adult Protective Services. Kính thưa quý vị, sau khi mà cái người báo cáo xong rồi thì cơ quan này sẽ tiến hành cái việc điều tra 24 hours after the report. Là 24 tiếng sau, có nghĩa là một ngày sau khi nhận được báo cáo thì sẽ tiến hành cái việc điều tra. So in some way, somehow, somewhat, Social Security and APS kind of hand in hand for this thing, because just like I came in to visit Centenarian
we have a large centenarian community. So I actually do a home visit to centenarian. So in one case, I went there, knocked at the door many times, leave my business card. No one opened the door to me. I was a little bit scared. And then finally I got in and I saw this lady. She was 102. She's skinny like a toothpick because the person whom she lived with didn't fit her. So that's one of the cases you think that need to be reported, correct? You would definitely report something like that to Adult Protective Services. And we would go out and conduct an investigation. We would talk to the 102-year-old lady. We'd talk to whoever was supposed to be providing care with her, if she has a caregiver. And we would also make sure there was food in the home. We would check everything. Her medication. We would look at every aspect of her life to make sure that she's being taken care of. Tôi cũng chia sẻ một cái trường hợp là chúng ta có một cái cộng đồng những người sống trên 100 tuổi rất là đông. Và một trong những việc mà chúng tôi làm là đi tới tận nhà. Thường thì chúng tôi không có tới nhà của cái người thụ hưởng an sinh xã hội. Nhưng mà đối với những người trên 100 tuổi đó, chúng tôi có cái nhiệm vụ là đến đó thăm hỏi. Và có một lần tôi tới cái nhà đó gõ cửa nhiều lần, rồi để lại cái danh thiếp, trở lại nhiều lần và cuối cùng được vào nhà thì thấy cái bà cụ 102 tuổi ốm nhôm như que tăm vậy. Thì cái điều đó khiến cho chúng tôi nghi ngờ rằng bà cụ không có được, bà cụ bị suy dinh dưỡng, có nghĩa là cái người mà ở chung với bà cụ không có chăm sóc về mặt ăn uống cho bà cụ đàng hoàng. Thì bà Katrina nói đó là một cái good case, một cái trường hợp mà cần phải được báo cáo cho APS. Thì chúng tôi cũng có chia sẻ là somehow là cái chương trình Social Security và APS cũng hand in hand, right? We are protecting people. Kính thưa quý vị, ngoài những cái chuyện mà well, we heard about the caregiver business. I learned one time that this person have a caregiver. So the caregiver actually is the one who exploited her, take advantage, and to the way that this person trusts her fully, and she signed all her will to her name, and she added her name to that victim account. Do you consider that a good case for you? It's definitely a case that we would want to look at, that you would want to report. If you suspected that the exploitation, her signing the name onto the account, her signing the will over, those are definitely red flags that anyone would want to look at for possible financial exploitation. And we would definitely look at those things. Dạ, chúng tôi cũng đưa lên một cái thí dụ là bây giờ đối với những người cao niên có cái người caregiver là cái người chăm sóc. Cái người chăm sóc đây có thể là cái người chăm sóc của chính phủ tài trợ để tới chăm sóc, hay là có những người mà ở đây chúng ta phải nói luôn, có những người mà thu nhập rất là cao thì họ mượn những người private caregiver, là họ trả bao nhiêu tiền một giờ rồi tới chăm sóc, hoặc là đưa họ đi đây đi đó, họ không còn lái xe được nữa thì cái người caregiver sẽ chở đi chợ vân vân. Đối với cái thời gian mà cái người cao niên cảm thấy hoàn toàn tin tưởng và thương yêu cái người caregiver thì cái người caregiver mới nói dụ dỗ là bà ký hết những cái tên, những cái will cho tên tôi, rồi tên của cái account băng ngân hàng, bà để tên tôi vào. Thì cũng nhân đây chia sẻ đến quý vị những cái trường hợp mà chúng tôi nhận thấy. Thời lượng cũng đã hết rồi. Bây giờ chúng tôi lại một lần nữa xin phép say bye bye, chia tay quý vị và sẽ trở lại với quý vị trong lần phát hình An sinh xã hội kỳ tới. Xin kính chào. Thanks again for being my good guest. Thank you for having me.
Bye bye.